Chào bạn, trong video công chiếu tuần này, mình đã đưa ra ý kiến mình rằng bản chất của sự tham nhũng là vấn đề kinh tế, có nhiều hành vi nhồi tiền, thu tiền. Nếu có thể sáng tạo ra tài nguyên mới cho xã hội thì không nhất định là một chuyện xấu. Nếu được pháp luật cho phép, thậm chí có thể mang lại lợi ích cho xã hội. Tuy nhiên, mỗi thứ đều có mặt xấu và mặt tốt, tức là dù một hành vi nhồi tiền có thể mang lại lợi ích cho xã hội, nhưng trong một đoạn thời gian dài hạn, nó cũng có khả năng sẽ mang lại tổn hại cho quốc gia. Và những hành vi như vậy theo mình nói chuẩn hơn không nên bị gọi là sự tham nhũng, nên bị gọi là sự hư hỏng, tức là corruption, là làm hiến pháp bị hư hỏng. Và theo ý kiến cá nhân mình, trong cả tiếng Việt và tiếng Trung, hiến pháp không phải là một phiên dịch tốt cho constitution trong tiếng Anh, tại vì có một số ý tưởng tinh vi không được biểu thị. Tiếp theo, mình sẽ lấy lý luận của Aristotle, cha đẻ của khoa học chính trị, để trình bày quan điểm mình. Mỗi người đều biết cuốn sách Chính trị luận của Aristotle và Cộng hòa của Plato là hai kinh điển vĩ đại nhất của khoa học chính trị. Và nội dung của video này chính là tờ Chính trị luận của Aristotle. Tuy nhiên, Chính trị luận là một cuốn sách được viết ra 2 năm trước. Tuy nhiên, có một số quan niệm và ý tưởng là sẽ trông như kỳ lạ hay không phù hợp với thời đại bây giờ. Nhưng nếu chúng ta bỏ qua những chi tiết, chỉ nhìn vào nội dung tinh vi, thì có thể phát hiện có nhiều ý tưởng trong chính trị luận vẫn là nguyên lý chính trị của thế giới hiện tại. Có một ý tưởng tinh vi của nó được tóm tắt lại là mỗi quốc gia đều có một bộ hiến pháp của mình riêng, và tình hình của tất cả người dân của quốc gia đó phải thích hợp với hiến pháp của quốc gia đó. Có lẽ đối với những người chỉ có chịu ảnh hưởng bởi văn hóa Trung Hoa rất khó có thể thấu hiểu ý tưởng này. Tại sao? Tại vì trong văn hóa Trung Hoa chỉ có hiểu biết một loại chế độ chính trị, tức là một nhà vua thống trị nhiều người dân. Còn trong văn minh Hy Lạp, cũng bao gồm văn minh La Mã, thì đã nói rõ một điều là có một số quốc gia là do một người thống trị, tức là ví dụ Trung Quốc ngày xưa. Quốc gia kiểu này gọi là quốc gia quân chủ, cũng có một số là do mấy người thống trị, gọi là quốc gia quý tộc. Cũng có một số là do nhiều người thống trị, gọi là quốc gia dân chủ. Cho nên hiến pháp của quốc gia, tức là constitution của một quốc gia, ít nhất có 3 loại: chế độ quân chủ, chế độ quý tộc và chế độ dân chủ. Và lấy hiến pháp phiên dịch constitution theo ý kiến cá nhân mình không tốt lắm, tại vì có lẽ khiến người ta nghĩ rằng hiến pháp chỉ là pháp luật thôi, chỉ là quy tắc viết trên giấy tờ thôi, hình như không quan trọng lắm. Theo mình, nếu muốn phiên dịch chuẩn hơn nên gọi là cấu tạo, hay là có một từ ngữ của truyền thống Trung Quốc gọi là cưng kỷ, nhưng mà từ ngữ cưng kỷ đã ít khi được sử dụng trong tiếng Trung rồi. Mình tin rằng trong tiếng Việt cũng không có sử dụng nữa, thậm chí đã trở thành một từ ngữ vô nhã rồi. Ok, tại sao mình thấy cấu tạo là tốt hơn cho phiên dịch constitution? Là vì nhắc đến cấu tạo quốc gia sẽ khiến người ta nghĩ đến một ý tưởng. Quốc gia có một cấu tạo, và cấu tạo đó là do con người tạo nên. Bản chất của chế độ quốc gia là dân tạo, thật ra không có thiên nhiên gì cả. Tại vì chế độ quốc gia là dân tạo, cho nên người dân khác biệt sẽ tạo nên chế độ khác biệt. Đó là một điều rất bình thường. Và cũng có một điều rất quan trọng, khi có một nhóm người xây dựng một quốc gia, ý là tổng thể cũng sẽ xây dựng một bộ quy tắc cơ sở và quan trọng nhất của quốc gia. Quy tắc này là được gọi là cấu tạo của quốc gia, hay là theo phiên dịch phổ biến là hiến pháp. Hiến pháp là bộ quy tắc cơ sở và quan trọng nhất của quốc gia. Nó trực tiếp định nghĩa bản chất của quốc gia đó. Khi chúng ta nói rằng người dân không nên vi phạm hiến pháp, nói chuẩn hơn là người dân không nên vi phạm cấu tạo của quốc gia. Giống như trường hợp là con người không nên làm hành động trái ngược với cấu tạo của cơ thể mình. Ví dụ cấu tạo cơ thể của con người không thể tiêu hóa viên đá, nếu có một người thích ăn đá, kết quả chỉ sẽ làm cấu tạo cơ thể mình bị hư hỏng. Tương tự như vậy, nếu có một quốc gia người dân của nó thích vi phạm hiến pháp, hậu quả sẽ làm cấu tạo quốc gia đó bị hư hỏng. Cho nên sự hư hỏng của chính trị, hậu quả nghiêm trọng của nó là vì nó trái ngược với cấu tạo của quốc gia, mà không phải là vì có quan chức tham nhũng, đó là vấn đề phụ. Cho nên nếu có một hành vi nhồi tiền hay thu tiền, mặc dù nó sẽ sáng tạo ra tài nguyên mới cho xã hội, nhưng nó là trái ngược với cấu tạo của quốc gia, thì nó là một chuyện xấu. Nếu không có trái ngược thì không cần lo lắng quá nhiều. Ok, mỗi quốc gia đều có cấu tạo của mình riêng. Khi người dân xây dựng một quốc gia cũng sẽ dựa trên tình hình thực hành của mình để tạo nên cấu tạo quốc gia của mình. Ở đây mình phải nói rõ một điều chứ, trong tiếng Anh, thực hành trong triết học của Aristotle gọi là virtue, là chỉ tính hiếu ích của công dân, không phải là chỉ đạo đức của một con người, là đặc biệt chỉ có lợi ích cho quốc gia hay xã hội. Một người công dân có tất hành có lẽ là một người không tốt bụng, ví dụ đi chiến tranh và giết người cho quốc gia, đó là tất hành của một công dân,
mà không phải là đạo đức của một người tốt bụng. Đối với quốc gia mà có cấu tạo là chế độ quân chủ, chỉ có quân chủ một người có thực hành đầy đủ thống trị quốc gia. Đối với quốc gia mà có cấu tạo là chế độ quý tộc thì có mấy quý tộc có thực hành đầy đủ thống trị quốc gia. Đối với quốc gia mà có cấu tạo là chế độ dân chủ thì có nhiều người có thực hành đầy đủ thống trị quốc gia. Trong triết học của Aristotle, thực hành đầy đủ thống trị quốc gia ý là có thể phát huy năng lực lý tính, kiểm soát sự mong muốn của cá nhân mình và làm ra quyết định mà có lợi ích cho cộng đồng. Mấy bạn chú ý, trong triết học của Aristotle, năng lực lý tính và năng lực kiểm soát sự mong muốn của cá nhân mình chúng là hai mặt của một tổng số tương tự với tất chí trong tư tưởng của mình. Tức là có thể phán đoán đúng về làm thế nào mới có thể tạo nên một quốc gia tốt đẹp, và vì mình sống trong quốc gia này mình cũng có thể hưởng thụ lợi ích lâu dài. Nói đơn giản, chỉ có những người có tất chí mới có tư cách làm người thống trị. Quay trở về triết học của Aristotle, theo Aristotle hay là Kim Đông Hân, theo sự hiểu biết của mình về triết học của Aristotle, khi con số của người mà có thực hành đầy đủ thống trị có thay đổi, ví dụ khi bắt đầu chỉ có một người có thực hành đầy đủ, nhưng sau đó có mấy người cũng có thực hành đầy đủ thì cấu tạo quốc gia sẽ có thay đổi. Ví dụ từ chế độ quân chủ chuyển sang chế độ quý tộc, ví dụ như vậy. Trong tình huống này không có vấn đề lớn, chỉ là phải trải qua một đoạn thời gian của đấu tranh chính trị. Sau khi sự biến đổi của cấu tạo quốc gia hoàn thành rồi thì sẽ xây dựng lại một xã hội ổn định, một cấu tạo quốc gia mới. Tình huống này là quốc gia có cuộc cải cách xảy ra. Cũng có một tình huống là tệ hơn, đó là người thống trị thật ra không có thực hành đầy đủ, và những người có thực hành đầy đủ thì không đủ điều kiện thống trị. Trong tình huống này, cấu tạo quốc gia mới là thực sự bị hư hỏng, sẽ xảy ra tha hóa. Tức là nhìn vào bề mặt, cấu tạo quốc gia đó, hiến pháp của quốc gia đó là chế độ quân chủ hay quý tộc hay dân chủ, nhưng trên thực tế quân chủ của nó hay quý tộc hay người dân của họ mà đang thống trị thật ra không có thực hành đầy đủ. Trong tình huống này, chúng ta có thể nói rằng cấu tạo quốc gia của họ đã bị hư hỏng rồi. Hành vi của quốc gia của họ đã không có tuân theo hiến pháp trên bề mặt. Chúng ta nên sử dụng từ ngữ khác để xưng hô họ. Đối với những quốc gia mà chỉ có một quân chủ thống trị nhưng quân chủ thật ra không có thực hành thì nên gọi là cấu tạo của bảo chúa. Tại vì cấu tạo quốc gia là phục vụ cho một bảo chúa, không phải là toàn quốc gia. Đối với quốc gia quý tộc mà quý tộc không có thực hành nên gọi là cấu tạo của đầu sọ. Tại vì cấu tạo quốc gia là phục vụ cho mấy đầu sọ. Đối với quốc gia dân chủ mà người dân không có thực hành nên gọi là cấu tạo của đa số. Tại vì cấu tạo của quốc gia là phục vụ cho đại đa số người, lợi ích của những người thiểu số bị hy sinh. Ba tình huống ở trên là tình huống tha hóa, giống như cơ thể của con người có bệnh, nhìn vào bề mặt có tay, có chân, nhưng trong nội bộ đã có nhiều khí quan bị hư rồi. Tương tự như vậy, đối với những quốc gia bị tha hóa, nhìn vào bề mặt vẫn có một bộ hiến pháp, vẫn có một cấu tạo, nhưng trong nội bộ có nhiều cơ quan nhà nước đã bị hư rồi. Ok, trong triết học của Aristotle, tình huống tha hóa tức là sự hư hỏng của quốc gia, tất nhiên là không chỉ đơn giản là vì người thống trị không có thực hành đầy đủ. Aristotle có giải thích tại sao những người không có thực hành có thể làm người thống trị. Aristotle cho rằng trong đa số quốc gia đều có 3 giống người: người bình dân, người trung lưu và người giàu có. Trong 3 giống người này, người bình dân vì mình nghèo cho nên có xu hướng là đố kỵ người trung lưu và người giàu có. Người giàu có vì mình rất giàu có cho nên luôn luôn sợ hãi người bình dân, và người trung lưu muốn lừa tiền mình, trộm tiền mình, cướp tiền mình. So sánh với người bình dân và người giàu có, người trung lưu thì ổn định hơn, tại vì đa số của họ là mãn nguyện với địa vị họ đang ở. Khi họ nhìn thấy người bình dân, họ cảm thấy may mắn vì mình là giàu có hơn. Khi họ nhìn thấy người giàu có, họ sẽ nghĩ rằng nếu mình muốn cạnh tranh với họ thì sẽ có quá nhiều rủi ro, cho nên sẽ tiếp nhận tình hình hiện tại. Theo Aristotle, đối với những quốc gia có nhiều người trung lưu thì không cần lo lắng cấu tạo quốc gia sẽ bị hư hỏng. Còn đối với những quốc gia mà ít người trung lưu thì tình huống tha hóa sẽ rất dễ xảy ra. Đối với quốc gia dân chủ, đa số người dân là người thống trị, nhưng nếu trong đa số người đó có rất nhiều người bình dân, ít người trung lưu thì ý là có nhiều người sẽ cảm thấy bất mãn, tại vì sẽ có nhiều người bình dân nghĩ rằng tại sao mình là người thống trị, mình có quyền lợi bầu cử nhưng mình rất nghèo. Tại sao có một số người có thể rất giàu có như thế, không công bằng? Nếu có một nhà chính trị phát hiện sự bất mãn của người dân thì ông ấy có thể tận dụng tâm lý đố kỵ của người dân, nói rằng nếu tôi được chống cử làm lãnh đạo, tôi sẽ đối phó với người giàu có, lấy tiền của họ và giao cho các bạn. Trong tình huống này, chế độ dân chủ thì biến thành cấu tạo của đa số người có thể tận dụng ưu thế số lượng của mình để thanh trừng người thiểu số, tức là những người giàu có.
Họ quên mất những người giàu có cũng là người dân của quốc gia mình. Ở trên là từ cấu tạo dân chủ tha hóa thành cấu tạo đa số. Ok, sau đó là quốc gia quý tộc. Đối với quốc gia quý tộc chỉ có mấy người là người thống trị. Họ tất nhiên là người giàu có. Và nếu họ nhìn thấy mình quá thiểu số và đại đa số người trong quốc gia đều là người bình dân thì họ sẽ cảm thấy bị cô lập, rất sợ hãi người dân sẽ khởi nghĩa. Vì sợ hãi cho nên sẽ ngăn cản người dân phát triển, không cho người dân có lực lượng nào có thể phản đối sự thống trị của họ. Hay là trong nội bộ của họ không đoàn kết với nhau, mỗi người đều nghĩ rằng dù sao người dân sẽ khởi nghĩa, không thể tăng áp nữa. Tôi nên tận dụng một số người dân để tạo đảng phái trong nội bộ chính phủ. Tôi là một quý tộc, tôi có một đảng phái thì tôi an toàn rồi. Và những quý tộc khác không có đảng phái thì họ không an toàn, đó là chuyện của họ, không phải là chuyện của tôi. Kết quả là mỗi quý tộc đều nghĩ vậy, cho nên có nhiều đảng phái xuất hiện, đấu tranh với nhau hoàn toàn không thể hợp tác được. Ok, dù quý tộc có đoàn kết với nhau để ngăn cản người dân phát triển, hay là không đoàn kết với nhau mà tận dụng người dân để tạo đảng phái của mình riêng, các quý tộc đều không có suy nghĩ cho toàn quốc gia mà chỉ có suy nghĩ đến quyền lợi của mình riêng. Họ trở thành đầu sỏ, không có tư cách được gọi là quý tộc nữa, tại vì họ không có cao quý nữa. Ở trên là từ cấu tạo quý tộc tha hóa thành cấu tạo đầu sỏ. Cuối cùng, đối với quốc gia quân chủ, Aristotle không có nói nhiều về sự hư hỏng của chế độ quân chủ. Có lẽ là trong thời đại của Aristotle, đa số thành bang của Hy Lạp đều không phải là chỉ có một quân chủ thống trị quốc gia. Ngay cả có một số thành bang có nhà vua, ví dụ Macedonia, đó là quốc gia của Alexandros Đại Đế. Aristotle từng có làm thầy giáo của Alexandros Đại Đế. Tuy Macedonia có nhà vua, nhưng trên thực tế đa số quyết định là phải tôn trọng các quý tộc, cho nên nói chuyện hơn, Macedonia cũng là một chế độ quý tộc. Nhưng mà chúng ta cũng có thể suy đoán sự hư hỏng của chế độ quân chủ là giống với chế độ quý tộc, tức là nhà vua cảm thấy bị cô lập, luôn luôn sợ hai người ta cấp vị, cho nên tạo đảng phái hay là ngăn cản người dân phát triển. Nhưng mà không phải là nhà vua có một đảng phái và quý tộc khác có đảng phái khác. Nói chuyện hơn là bản thân nhà vua không có đảng phái mà là cám dỗ các đại thần tự tạo nên các đảng phái của mình riêng, cho nên các đại thần không thể đoàn kết với nhau và nhà vua có thể kiểm soát từng người một cách dễ dàng. Và về sự ngăn cản người dân phát triển thì giống như cấu tạo của đầu sỏ, tức là không để người dân có lực lượng, phải làm tất cả mọi người đều sống ở dưới một mức nào đó, tức là không thể quá giàu có, không thể chiếm quá nhiều đất, không thể chiêu tập quá nhiều người. Nếu có ai có lực lượng vượt qua một mức nào đó, phải lập tức tiêu diệt, tại vì họ có khả năng trở thành uy hiếp cho nhà vua. Tình huống này là từ chế độ quân chủ tha hóa thành cấu tạo của bảo chúa. Nói đến đây, theo tiêu chuẩn này thì lịch sử Trung Quốc luôn luôn có tình huống này, tại vì sự phân hóa các đại thần, sự ngăn cản người dân phát triển, hai cái này là vấn đề mà Pháp gia quan tâm nhất. Các bạn có thể tự đi coi cuốn sách của Hàn Phi Tử, thực sự rất thú vị. Và mình đã giải thích xong ý tưởng tinh vi của sự tham nhũng, tức là sự hư hỏng của hiến pháp trong triết học của Aristotle. Mình không chắc các bạn có cảm thấy thú vị hay không, hay là cảm thấy những kinh điển cổ xưa không có nhớ trong xã hội hiện tại rồi. Hy vọng các hội viên để lại bình luận và góp ý cho mình. Nếu phản ứng tốt thì mình sẽ tiếp tục tìm cơ hội nói về những ý tưởng tinh vi trong các kinh điển, không hẳn là kinh điển của văn minh Trung Hoa và văn minh Hy Lạp. Nếu phản ứng không tốt, mình sẽ chuyển sang nói về chủ đề khác. Cuối cùng xin để mình lần cuối cùng chúc mừng năm mới cho các hội viên. Tấn tài tấn độ bình an sức khỏe.